Phúc Bảo, con nói là tiểu cô đã bán con sao? Chắc là con nghe nhầm rồi chứ. Tiểu cô thương con như thế, sao có thể bán con được? Đúng đó Phúc Bảo, tiểu cô cưng con còn không hết nữa là. Lần này còn mang bao nhiêu đồ ngon về cho con nữa. Là thật hay giả? Đợi đại đội trưởng hỏi rõ là biết ngay thôi. Mặc kệ nhà họ Thành có khóc lóc kể khổ thế nào, đại đội trưởng vẫn đưa Tăng Phương Phương đi. Ông bà, cha mẹ, chuyện lần này tốt nhất đừng để con biết mọi người có nhúng tay vào. Nếu không, mọi người thừa biết thủ đoạn của con rồi đó. Vừa vào nhà, khóe miệng ông ta đã rỉ xì dâu. Sau đó khóc đến mức nôn ra một ngụm xì dâu lớn. Cái mụ Tăng Phương Phương đáng hẹo kia. Hôm nay chuyện này bà có nhúng tay vào không? Nhúng tay vào bao nhiêu? Tôi chẳng biết gì hết. Bà thật sự không nhúng tay vào? Thật sự không có. Nếu tôi mà có liên quan đến chuyện này thì tôi ra đi không thanh thản luôn, được chưa? Ông trời ơi, chuyện này thật sự không liên quan đến tôi. Đều là do đứa con cái trời đánh đó làm cả. Hừ, chuyện này không liên quan đến bà. Tốt nhất sau này con nhỏ đó có tới nữa cũng không được tiếp nó. Nếu không thì bà biết tay tôi. Yên tâm đi ông nó. Tôi nhất định sẽ không tiếp con nhỏ đó đâu. Thành Phù Bảo đã nghe thấy tất cả, gương mặt lộ vẻ vặn vẹo gào thét. Nghĩ hay quá nhỉ. Chỉ cần tôi có năng lực, các người đừng hòng có đứa nào thoát được. Sau đó, dưới sự thẩm vấn của công an, hai người họ đã vô tình để lộ manh mối. Cuối cùng, đã thành công tóm gọn cả một ổ buôn người lớn. Trình Vượng Thúc cứ tưởng sẽ yên ổn được vài ngày. Ai dè nhà bên cạnh lại khua chiêng gõ trống dùm beng. Không biết đã xảy ra chuyện gì nữa. Sao thế nhị oa? Sau lưng có ma đuổi hay sao vậy? Chị cả, chị dọa ai vậy? Em gặp ma thật rồi nè. Đầu làng có chiếc xe hơi tới. Thành Phù Bảo từ trên xe bước xuống kìa. Con cho em kẹo ăn nữa. Nói lúc trước là chị ta không đúng, sau này sẽ không bắt nạt chúng ta nữa. Ai mà hiểu được chứ, chuyện này còn kinh dị hơn gặp ma. Em nói là Thành Phù Bảo cười với em sao? Con cho em kẹo ăn nữa à? Đúng thế, em không ăn đồ của chị ta đấy chứ? Dĩ nhiên là không rồi. Chị ta làm sao mà tốt bụng thế được, biết đâu kẹo có xì dâu độc ăn xong là định đưa em đi bán luôn. Coi như em thông minh. Chú dặn đi dặn lại nhị a phải tránh xa Thành Phù Bảo. Lúc này mới ra ngoài thám thính. Vừa mới ra khỏi cổng viện, lại đụng độ trực tiếp với nhóm người Thành Phù Bảo. Em họ à, em định đi đâu thế? Mình với chị ta thân thiết đến mức chào hỏi nhau từ khi nào vậy? Chú Đường, đây là con gái nhà chú ba tôi. Em họ tôi đó, em à. Vị này là ông Bàng, được anh tiền cứu lên khi đang mò cá ở bờ sông, cứu từ dưới sông lên đó. Ông ấy đến từ Kim Thành. Trình Vượng Thúc nghe thấy mò cá mùa đông, trong lòng thầm khinh bỉ. Một chữ cũng không tin. Chú biết đây là thiên đạo đang giúp nữ chính lấp liếm. Bất kể Thành Phù Bảo có nói cái gì, người bên cạnh cũng đều tin sái cổ. Thật sự nên vỗ tay cho cái thiên đạo đó. Vì một nữ chính như bùn nhão không chát nổi tường mà làm đến mức độ này, đúng là dốc hết vốn liếng rồi. Người đàn ông trung niên họ Bàng thấy trước mặt, con nhóc này chẳng hề có phản ứng gì. Trong lòng cảm thấy không vui. Con bé này thật không biết điều. Thưa à, nhưng thứ này là chị đặc biệt chuẩn bị cho nhà chú ba. Mấy ngày trước là do chị không hiểu chuyện. Hy vọng chú ba thím ba đừng chấp nhặt với chị. Chị biết lỗi rồi. Lời này nghe còn đáng sợ hơn quỷ nhập tràng. Chị ta không phải là bị ngã hỏng não rồi chứ? Thưa à, có phải em vẫn chưa tha thứ cho chị không? Nếu không thì sao lại không nhận đồ? Mấy chuyện này chị đi mà nói với bố mẹ em. Em là con nít chẳng biết gì đâu. Chú ba thím ba của tôi, cả mấy đứa em họ nữa vốn dĩ chẳng ưa gì tôi. Có lẽ họ nghĩ về tôi như thế cũng là điều dễ hiểu. Chị ơi, sao chị cũng vội vàng trở về vậy? Không có gì, đi chơi đi. Trực giác mách bảo cô ấy rằng Thành Phù Bảo đã nhắm vào gia đình họ rồi. Tiếp theo chắc chắn đối phương sẽ có hành động lớn. Và điều nan giải nhất chính là cô hoàn toàn không rõ Thành Phù Bảo đã có sự thay đổi năng lực thế nào.
Càng không hiểu tại sao cô ta lại đột ngột chĩa mũi nhọn vào mình. Con gái à, con xem Phúc Bảo lại lên cơn gì vậy? Sao trông cứ thấy sai sai thế nào ấy? Nhà mình có nên mở cửa cho nó không? Mặc kệ cô ta lên cơn gì. Tóm lại đồ cô ta gửi tới mọi người đừng chạm vào. Càng không được ăn. Cô không tin là thiên đạo dù có cưng chiều nữ chính này đến mấy, cũng không thể để cô ta muốn tiễn ai đi là tiễn được. Chắc chắn phải có giới hạn. Nếu không thế giới này chẳng phải loạn rồi sao? Cô, chú à, cuối cùng chú cũng chịu ra mở cửa rồi. Tam thúc, Tam thẩm cũng ở đây à? Cháu có mang chút đồ quà chúc Tết mọi người đây. Đúng là làm khó Đường tỷ đã có lòng như vậy. Đã đưa đồ đến rồi. Bố mẹ tôi chị cũng thấy rồi đó. Vậy chị nên về sớm đi. Chúng tôi không làm mất thời gian của chị nữa. Cô cố ý không nhận lấy đống đồ đó, chỉ chừa ra một khoảng đất trống. Vậy nếu đã như thế, tôi để đồ ở đây vậy. Tam thúc, Tam thẩm và cả sư cô nữa, nhớ ăn nhé. Toàn là đồ tốt cả đấy. Trước khi Phúc Bảo rời đi, khóe môi khẽ nhếch lên một nụ cười bí hiểm. Như thể mưu kế đã thành công. Mối quan hệ giữa hai người này tuyệt đối không đơn giản như vẻ bề ngoài. Con gái, đống đồ này xử lý thế nào đây? Bố mẹ, đống đồ này cứ giao cho con. Mọi người cứ đi làm việc đi, không cần lo đâu. Đợi bố mẹ rời đi, Trình Vượng Thúc khẽ động tâm niệm, thu hết toàn bộ đồ vào không gian. Đến cả đầu ngón tay cũng chẳng buồn chạm vào. Thành Phủ bảo, nếu cô đã không kìm được mà ra tay trước, thì tôi cũng sẽ tặng cho cô một món quà lớn thôi. Trần Vượng Thúc, chú có đề phòng thế nào đi nữa, chắc cũng không ngờ là mấy thứ đó có vấn đề đâu nhỉ. Chỉ cần chú dám nhận lấy, thì cứ đợi cả nhà chú gặp họa đi nhé. Mấy ngày trước cô ta đã mơ thấy một giấc mơ. Trong mơ có một sự hiện diện tự xưng là thiên đạo nói với cô ta rằng cô ta mới là nữ chính thực sự của thế giới này. Nhưng vì làm quá nhiều chuyện ác, nên vận may đang trên đà sụp đổ, thậm chí bắt đầu bị phản phệ. Nếu muốn giữ mạng, chỉ có cách là cướp đoạt khế ước của người khác. Và vật trung gian chính là những món đồ đem tặng. Một khi đối phương nhận lấy, thì coi như đã đồng ý trao đổi khế ước. Trình Vượng Thúc không hề giữ lại những món quà đó. Chú ấy thức đêm lén mang đồ đặt trước cửa nhà họ Cao. Người nhà họ Cao cứ tưởng lại có ai đó mang quà đến tặng mình, nên hớn hở bê hết vào trong nhà, không một chút đề phòng. Rất nhanh sau đó năng lực của Thành Phủ Bảo đã phát huy. Cô ta thực sự cảm nhận được vận may đang tăng lên, nhưng lại không được như mong đợi. Cô ta chỉ nghĩ là do nhà Tam phòng vận khí bình thường, đâu biết rằng người thực sự nhận quà của mình là nhà họ Cao. Nhà họ Cao vì thế mà ra đường không ngã thì cũng va quệt, không bị sặc thì cũng bị nghẹn. Nói chung là xui xẻo hết mức. Chẳng lẽ là do mình làm quá nhiều việc ác, nên ông trời bắt đầu báo ứng chúng ta rồi sao? Là một nam chính từng được ăn học đàng hoàng, lúc này anh ta cũng không khỏi nghi ngờ nhân của báo ứng là có thật. Tất cả những điều này Trình Vượng Thúc nấp trong bóng tối đều nhìn thấy vô cùng rõ ràng. Trong lòng chú thầm thấy may mắn, nếu không nhờ sự cẩn thận thì giờ người gặp họa chính là nhà mình rồi. May mà không đụng vào mấy thứ đó. Nữ chính lần này em là sẽ phải ngã một vố đau rồi. Thành Phủ Bảo vì hút cạn vận may của nam chính nên đã bị phản phệ. Toàn bộ vận may bị cưỡng chế thu hồi. Cùng lúc đó, Trần Vượng Thúc phát hiện Thành Phủ Bảo cùng với đám ông bàng lén lút đi ra ngoài trong đêm, liền âm thầm bám theo sau. Không, đừng mà. Không thể nào, sao có thể như vậy được? Thiên đạo đã phát hiện ra điều bất thường. Cô ta vậy mà dám hút cạn phúc khí của nam chính Cao Hiệu Thiên. Để bảo vệ sự cân bằng của thế giới, thiên đạo đã cưỡng chế phản phệ. Toàn bộ khí vận cướp được đều phải trả lại hết. Ha ha ha, không ngờ nữ chính cũng có ngày hôm nay. Đáng đời, vốn dĩ những khí vận đó không thuộc về cô ta. Trình Vượng Thúc, có phải ông đứng sau giở trò không? Thành Phủ Bảo, cô lại lên cơn khùng gì ở đây vậy hả? Nếu cô không có việc gì thì tôi đi trước đây. Còn phải về giúp mẹ và cô tôi nấu cơm nữa. Không được, hôm nay không nói rõ ràng. Ông không được đi.
Này, cái người này thật là kỳ lạ. Mấy ngày trước thì tự dưng đến nhà tôi nhận lỗi. Bây giờ lại chạy tới đây nói mấy chuyện tào lao này. Nhà tôi nợ cô chắc. Từng trùng lợn cũng không dày bằng da mặt cô đâu. Lần này thì thông minh đấy. Một phát đoán trúng là tôi luôn. Nhưng có ngốc mới thừa nhận. Chật, sao sức chiến đấu ngày càng kém thế này? Nhìn trạng thái này của cô ta, phúc phận em là đã bắt đầu tan biến rồi. Phải canh chừng kỹ hơn. Đặc biệt là người đó. Bàng tiên sinh, tôi cứ thấy hắn có gì đó không ổn. Đêm hôm sau, Thanh Phù Bảo và Bàng tiên sinh lén lút vào rừng. Trình Vượng Thúc lặng lẽ bám theo. Ai, người này vậy mà có thể phát hiện ra mình. Đến cả gián điệp đảo quốc cũng không làm được. Hắn rốt cuộc là thần thánh phương nào? Quan hệ của hai người này tuyệt đối không đơn giản. Tuyệt đối không chỉ là ân nhân cứu mạng thôi đâu. Cô chắc chắn là ở đây chứ? Thanh tiểu thư, dĩ nhiên rồi. Chẳng lẽ các người còn nghĩ tôi sẽ lừa các người sao? Dĩ nhiên là không. Thanh tiểu thư tất nhiên sẽ không lừa chúng tôi. Dù sao chúng ta cũng là đối tác tốt nhất mà. Thái độ này quá bất thường rồi. Hừ. Biết thế là tốt. Không có tôi, các người chẳng lấy được gì đâu. Không tin thì cứ thử xem. Đúng thế, tất cả chúng tôi ở đây đều trông cậy vào Thành tiểu thư mà. Tặc, bị người ta bán rồi còn giúp người ta đếm tiền. Lời còn chưa dứt, hai người họ bỗng dưng biến mất. Người đâu rồi? Thành Vong Thư âm thầm ẩn nấp, giám sát suốt đêm. Thần sắc Thành Phù Bảo đờ đẫn, như một con rối bị giật dây. Khí thế của Bàng tiên sinh bỗng tăng vọt. Áp lực tỏa ra xung quanh thật đáng sợ. Sau khi về nhà, cái gì nên nói cái gì không? Cô cũng tự biết rồi chứ. Sau đó mấy người họ đi xuống núi. Đường tiên sinh vì đắc ý mà lơ là, chẳng hề phát hiện ra Thành Vong Thư đang nấp gần đó. Đây là cái gì vậy? Mặt đất này xịn thật đấy. Một mật đạo tối om bỗng nhiên hiện ra. Liều ăn nhiều, xe đạp biến thành siêu xe nào. Trình Vượng Thúc bị cảnh tượng trước mắt làm cho hết hồn. Để cho an toàn, Trình Vượng Thúc cảnh giác tiến về phía trước. Trời à, công trình này ít nhất cũng phải 100 năm rồi. Rốt cuộc là ai đã đục đèo ra kỳ quan này giữa núi sâu chứ? Sao mình cảm thấy chuyện này càng lúc càng ảo ma thế nhỉ? Từng đống vàng ròng, phỉ thúy, cổ ngọc chất đống lộn xộn, bị vứt bỏ như rác rưởi vậy. Không biết bọn Thành Phù Bảo đã phát hiện ra chưa? Dù sao thì giờ tất cả là của mình rồi. Đợi đến lúc họ quay lại, chắc là sẽ tức đến mức cào thét lên trời mất. Đi xem mấy phòng khác xem còn bảo bối gì không. Ở giữa căn phòng, một hồ nước nhỏ không mấy nổi bật lặng lẽ tỏa sáng, thu hút toàn bộ tâm trí của chú ấy. Nước này tốt nhất là nên cẩn thận, cứ thu vào đã. Về nhà rồi nghiên cứu sau. Chú ấy không dám nán lại lâu. Thành Phù Bảo và đám người áo đen có thể quay lại bất cứ lúc nào. Vì địa cung này khá lớn, có thể sẽ có bẫy. Trình Vượng Thúc tranh thủ thu dọn những thứ quan trọng trước, chứ không đi kiểm tra thêm nhiều. Sau khi xóa sạch dấu vết, liền dựa vào trực giác và năng lượng không gian, đi thẳng dọc theo lối đi. Không ngờ lại đi ra từ một lối khác. Ra rồi, hóa ra lối ra lại ở ngay gần đây. Nơi này không nên ở lại lâu. Lỡ như bọn họ quay lại, người nhà cũng sẽ gặp nguy hiểm. Ánh mắt hắn không ai thấu, lặng lẽ phản đòn. Ông kìa, con cái hôm nay dậy sớm thế, đánh răng xong còn không mau đi cho gà ăn. Đúng là đồ lười như hủi. Động vào một cái mới nhúc nhích một cái. Con đi ngay đây đảm bảo cho chúng ăn no nê. Hey, trẻ con vẫn còn ở đây đấy. Cái ông già này đi băm rau gà đi. Thật tốt, nhiệm vụ hôm nay của chị là dẫn theo nhị à. Diễn ra bộ dạng của một người bình thường, diễn kịch cho người khác xem. Đây là người họ Đường đó. dáng vẻ khí chất y hệt người tối qua.
Đường tiên sinh nhận ra có ánh mắt nhìn mình. Quay đầu lại nhìn, thấy là mấy đứa nhỏ. Không thèm để ý rồi bỏ đi. Chị ơi, chúng ta còn đi dạo không? Nhiệm vụ hoàn thành. Chị lập tức về nhà ngủ bù. Bảo là đi chơi vui lắm mà. Buổi chiều, bên nhà cũ đột nhiên vang lên tiếng bước chân dồn dập. Ít nhất 20 kẻ có nghề đang hành động ở căn cứ vận chuyển. Đồ đạc đã bị mình dọn sạch từ lâu rồi. Một giọt nước cũng không để lại cho các người. Lai lịch bất minh, sức mạnh kinh người, tuyệt đối không phải hạng lương thiện. Bản thân muốn chuẩn bị kỹ hơn. Giữ mạng là quan trọng nhất. Tuy đã uống tẩy tùy đan, nhưng vẫn chưa luyện võ bài bản. Đối phó với mấy kẻ có nghề này thì chưa đủ trình. Sau này vẫn phải chuyên tâm luyện võ thôi. Đừng lãng phí mấy viên đan dược này. Buổi đêm thành phủ bảo dẫn hơn chục tên áo đen đến hầm. Hai người ở lại canh cửa động. Họ đã xuống dưới rồi. 1 tiếng rưỡi sau, đám người áo đen chật vật bò ra. Toàn thân lấm lem bùn đất, sắc mặt trắng bệch, run cầm cập. Lạ thật, mình đi thì thuận buồm xuôi gió. Bọn họ lại như gặp phải ma vậy. Đại ca, con bé này hết giá trị rồi hay là xử lý nó luôn đi? Giữ lại vẫn còn việc cần dùng. Tốt nhất là nên thành thật khai báo. Chuyện bên trong có phải cô đã tiết lộ không? Thật sự không phải tôi. Tôi luôn bị các người canh chừng mà. Làm tốt lắm. Kẻ trong tối kia nếu có liên quan đến cô, tôi sẽ khiến cô sống không bằng năng suất. Rút lôi, 16 người đi xuống. Còn chưa đầy 8 người trở về. Cạm bẫy quá chí mạng. Tổn thất cực kỳ nặng nề.